lau xe để tháng lĩnh lương thôi đúng không? Phải kéo xe nào chị? Cái xe sang tháng kia. Tháng lương được nhiêu em? 20 chị ơi. Đến chỉ lau chùi xe ngồi tới tháng tới ngày tăng lương thôi. Đừng có đánh lên cho mềm nổi. Sắp được tăng lương chưa? Sắp rồi chị ơi, cứ tháng tăng lương lần. Em ứng tuyển vị trí gì mà về vô lau xe vậy? Vị trí gì ra? Lau công, lau chùi vệ sinh dọn dẹp xưởng, dọn tiệm thể, dọn dẹp xe luôn tháng 20. Ngon nhỉ?